Em Tuyết xin chào anh chị. Với 6 tỷ trên tay thì anh chị có xứng đáng sở hữu một cái căn nhà mà nằm cạnh các tỉnh ủy của thành phố Nha Trang cũng như là các sở ban ngành, các trường học các cấp nằm lân cận ở đây hết không anh chị? Thì hôm nay thì em Tuyết có một cái căn nhà với 6 tỷ thôi, nằm trên cái hẻm của con đường Hàng Thuyên anh chị à. Hẻm này thì ô tô chạy thoải mái luôn anh chị nha. Đây ạ. Hẻm này thì ô tô chạy thoải mái luôn. Thì ở trong này thì em Tuyết có một cái căn nhà với diện tích là 32 m², và được thiết kế là 3 tầng 1 tum anh chị nha. Là tổng diện tích xây dựng hoàn công là 120 m² anh chị ạ. Và gia chủ hiện tại thì đang rao bán với mức giá là 6 tỷ. Thì anh chị cùng theo chân em tham quan căn nhà này nhé.